Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã đến với kênh của Trưởng Nguyễn. Và trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá Thủy điện Hòa Bình, một công trình thế kỷ. Trong ngày phát lệnh khởi công dự án nhà máy Thủy điện Hòa Bình mở rộng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh những công trình thủy điện trên sông Đà chính là biểu tượng của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa của đất nước. Và trong thời điểm này, khi tới tham quan Thủy điện Hòa Bình, các bạn hãy lưu ý chúng ta sẽ phải đi con đường mới, bắt đầu từ cầu Hòa Bình 3 tiến lên trên khu vực tham quan thủy điện như sơ đồ các bạn nha. Công trình khởi công ngày 6 tháng 11 của năm 1979 và khánh thành vào ngày 20 tháng 12 của năm 1994. Đây là nhà máy thủy điện lớn nhất Việt Nam và Đông Nam Á kể từ năm 1994 và bị phá vỡ kỷ lục vào năm 2012 bởi nhà máy thủy điện Sơn La. Nhà máy thủy điện Hòa Bình do Liên Xô sau năm 1991 cho tới năm 1994 là Liên bang Nga giúp đỡ, sự hỗ trợ công tác xây dựng và hướng dẫn vận hành. Và cách đây 41 năm, vào năm 1979, cả đất nước đã hướng về hòa bình, mừng lễ khởi công công trình thế kỷ nhà máy thủy điện Hòa Bình, công trình thủy điện lớn nhất Đông Nam Á và mở đầu cho bản hùng ca của ngành điện lực Việt Nam của thế kỷ thứ 20. Với công suất 1920 MW, ngoài nhiệm vụ chính là nguồn cung cấp chủ lực cho hệ thống điện quốc gia, nhà máy thủy điện Hòa Bình còn có nhiệm vụ chống lũ cho Hà Nội và vùng Hạ Du, đảm bảo lưu lượng nước phục vụ cho nông nghiệp, sinh hoạt cho đồng bằng Bắc Bộ. Công trình nhà máy thủy điện Hòa Bình là biểu tượng của mối quan hệ Việt Nam và Liên Xô trước đây, Liên bang Nga ngày nay với hàng vạn lao động hăng say trên công trường. Đây cũng là công trình thủy điện lớn nhất Đông Nam Á thời điểm đó. Biết bao xương máu, mồ hôi của các công nhân, lao động, kỹ sư đã đóng góp cho công trình đặc biệt này. Còn nhớ ngày 17 tháng 8 năm 1962, Bác Hồ đã về thăm trường thanh niên lao động xã hội thủy điện Hòa Bình. Và khi đi qua phà sông Đà sang trường, bác đã nói sau này thống nhất đất nước, ta phải trị thủy con sông Đà, biến sự hung dữ của nó để phục vụ cho sự nghiệp phát triển của đất nước. Thực hiện theo di huấn của Bác Hồ, Hội nghị của Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng ngày 29 tháng 5 năm 1971 đã quyết định xây dựng nhà máy thủy điện sông Đà. Ngày 2 tháng 9 năm 1971 là ngày đáng ghi nhớ của những người xây dựng công trình thủy điện, khi mũi khoan thăm dò đầu tiên đã khoan vào lòng đất ở tại đồi Ba Vành, mở đầu cho công tác khảo sát để chuẩn bị khởi công công trình thủy điện mang tầm cỡ thế giới này. Trong đó, công tác di dân, giải phóng mặt bằng, giải phóng lòng hồ để xây dựng công trình thủy điện là một việc rất quan trọng, có khối lượng lớn, tiến độ chặt chẽ, được tiến hành trên các địa bàn rộng, trực tiếp ảnh hưởng đến địa bàn sản xuất, đời sống, tâm tư, tình cảm, phong tục tập quán của nhân dân các dân tộc trong tỉnh. Khó có thể kể hết những khó khăn mà nhân dân các dân tộc tại tỉnh Hòa Bình đã trải qua khi đóng góp, hy sinh cho công trình. Và sau đó, Đảng bộ, chính quyền nhân dân các dân tộc huyện Đà Bắc, Kỳ Sơn, Mai Châu, Tân Lạc và thị xã Hòa Bình đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ để chuyển dân, xây dựng nơi ở mới, đảm bảo yêu cầu tiến độ thi công công trình thủy điện sông Đà. Do đoàn mình rất là đông và đi rải rác dọc đường, bởi vậy cho nên là hướng dẫn chưa giới thiệu được ở dọc đường. Đáng nhẽ là mình phải giới thiệu từ bên ngoài kia vào tới đây, sau đó các bạn chỉ có đứng ở đây để mình chụp hình ngắm cảnh thôi. Nhưng mà do đoàn rất là đông nên là ta sẽ tập trung ở đây các bạn, rồi cố gắng chú ý lắng nghe một chút để ta hiểu được ý nghĩa lịch sử và tầm quan trọng của công trình này nhé. Các bạn vừa mới trải nghiệm là 400 m đi bộ từ ngoài cổng sắt cho vào tới đây. Tổng chiều dài của các đường hầm ngầm là 20 km. Nhưng hơn 19 km nữa đó là khu vực sản xuất của nhà máy mà các bạn chưa được phép đi tới. Thủy điện Hòa Bình được thiết kế xây dựng ngầm hoàn toàn trong lòng của núi. Trên đầu các bạn đây toàn bộ hệ thống núi đá bao bọc. Xây dựng công trình này thì những người xây dựng đã phải thực hiện khối lượng công việc. Đó là gì ạ? Là khoan đá, nổ mìn, toàn bộ đất đá thì được đưa từ trong lòng núi ra ngoài đến đắp đập ngăn sông. Cái đập cao sừng sững mà bên ngoài các bạn di chuyển để lên tượng đài Bắc Hồ đấy là toàn bộ lượng đất đá được đưa từ trong đây lên trên đắp con đập đấy. Người ta tính sẽ đắp được một con đường chạy từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh. Nhìn vậy thôi nhưng lượng đất đá của nó rất là lớn. Ngoài ra còn bê tông cốt thép, còn đất sét để chống thấm được đặt ở bên giữa cái lõi đập để chống thấm cho đập. Thủy điện Hòa Bình thì được thiết kế hoàn toàn trong lòng núi và hiện tại bây giờ các bạn đang đứng đây là tại mặt sàn gian trung tâm của nhà máy, là nơi có 8 tổ máy phát điện được lắp đặt hàng hàng với nhau. Tổ máy số 1 ký hiệu là H1, H2, H3 và cuối cùng đó là H8, tức là thủy điện Hòa Bình có 8 tổ máy.
điện Hòa Bình là 1920 MW, được thiết kế xây dựng ngầm hoàn toàn trong lòng quả núi. Quả núi này thì xưa kia trong lịch sử không có tên tuổi. Người ta khảo sát được 8 năm và đo quả núi này là được 206 m, được lấy tên gọi là núi 206. Hệ thống của núi này bằng một loại đá đặc biệt, granit xanh, một loại đá rất là cứng và có độ bền cao. Sau khi khảo sát nghiên cứu, quyết định của chính phủ Việt Nam là sẽ xây dựng thủy điện Hòa Bình ngầm hoàn toàn trong lòng núi. Hiện tại công trình thủy điện này có 4 nhiệm vụ lớn. Đầu tiên là nhiệm vụ ngăn lũ. Nhiệm vụ thứ hai mới là sản xuất điện. Mỗi một năm thì thủy điện Hòa Bình này sản xuất được hơn 10 tỷ kWh điện, cung cấp cho 63 tỉnh thành trên toàn bộ đất nước Việt Nam, chiếm độ khoảng gần 21% tổng sản lượng điện của cả nước, tức là gần bằng 1/5 sản lượng điện của cả nước, hòa lên lưới điện quốc gia. Nhiệm vụ thứ ba là dùng nước tưới tiêu và nước sinh hoạt cho toàn bộ khu vực Tây Bắc Bộ. Nhiệm vụ thứ tư của nhà máy là giao thông đường thủy, ngược dòng sông Đà này lên tới Sơn La, Điện Biên, Lai Châu bằng đường thủy. Ngày xưa người ta bảo là lên sông Đà Hòa Bình này là 170 thác, 130 gành, tức là rất nhiều gành thác. Nhưng các bạn lên trên đó mình có nhìn thấy gành thác ở trên đó nữa không? Không thấy nữa đúng không? Bởi vì ở trên đó thì mặt hồ rất là thông thoáng, lượng nước được chứa trên lòng hồ đó là gần 10 tỷ mét khối, 9,74 tỷ mét khối chứa trên hồ. Con sông Đà này được bắt nguồn từ tỉnh Vân Nam, Trung Quốc, chảy qua Lai Châu, Điện Biên, Sơn La mới chảy về đây, được các đắp đập ngăn sông và xây dựng công trình thế kỷ này. Con sông này còn chảy dài gặp sông Thao, sông Lô và đổ ra sông Hồng. Chiều dài của con sông Đà là 950 km và nằm hoàn toàn trên lãnh thổ Việt Nam là 543 km. Từ Hòa Bình lên Sơn La là 203 km. Và thủy điện Hòa Bình của chúng ta là nấc thang thứ 3 về thủy điện trên dòng sông Đà. Đầu tiên là thủy điện Lai Châu, tới thủy điện Sơn La, và thủy điện Hòa Bình của chúng ta là nấc thang thứ 3. Hiện tại bây giờ thủy điện Hòa Bình đang dẫn đầu hai cái nhất, đó là xây dựng ngầm trong lòng quả núi. Bây giờ thời bình không ai xây dựng ngầm như thế này nữa, vừa tốn kém vừa mất nhiều thời gian. Nhưng lúc thời bấy giờ đó là gì ạ? Là chúng ta đang chiến tranh, bắt buộc phải xây dựng ngầm trong lòng núi này, vừa tốn kém vừa mất nhiều thời gian. Nhưng mà bảo đảm toàn bộ hệ thống thiết bị một cách an toàn trong lòng núi này. Và thứ hai nữa, đó khi chiến tranh xảy ra, đây là nơi trú ẩn, không phải nào học. Thủy điện Hòa Bình của chúng ta hiện tại bây giờ là mang lại lợi ích kinh tế cho đất nước, là chiếm 21% tổng sản lượng điện của cả nước. Nhiệm vụ thứ 3 của nhà máy đó là nước sinh hoạt, nước giao thông đường thủy. Dọc sông Đà này chúng ta đi lại cách giao thông hoàn toàn thoải mái. Và hiện tại bây giờ thì quý khách chúng ta đang nhìn thấy ở bên ngoài đó là ta đang xây dựng thêm 2 tổ máy nữa, lắp đặt thêm 2 tổ máy nữa để tận dụng nước dư ở về cái nguồn lũ. Sau khi 2 tổ máy này đi vào hoạt động thì thủy điện Hòa Bình lại trở lại nhất Đông Nam Á về mọi mặt. Hiện nay là công suất lắp đặt đang thua thủy điện Sơn La, và hai cái đó là sản lượng điện và quy mô xây dựng ngầm đang dẫn đầu. Hiện tại bây giờ là hơn 800 cán bộ nhân viên làm việc ở tại nhà máy này 24/24, 8 tiếng thay ca một lần trong các bộ phận. Bộ phận vận hành là nhiều nhất, ta sẽ đi thăm ca, tức là 8 tiếng trên ca, một ngày có 3 ca liên tục như vậy. Thời kỳ sau xây dựng công trình thủy điện Hòa Bình này là hơn 40.000 cán bộ công nhân viên Việt Nam và Liên Xô hợp tác để xây dựng công trình trong vòng 23 năm mới xong công trình này. Thì tới tham quan thủy điện Hòa Bình, đoàn chúng ta đã được dâng hương và báo công ở trên tượng đài Bắc Hồ rồi đúng không ạ? Ở trên đó thì các bạn đã nghe giới thiệu rồi, đó là mình phải leo qua 79 bậc cầu thang này, là tượng trưng cho tuổi của Bác Hồ 79 tuổi này. Sau đó các bạn sẽ lên một cái sàn sân, rồi sau đó mình sẽ leo qua 24 bậc cầu thang nữa. Đó là tượng trưng cho 24 năm Bác Hồ của chúng ta làm chủ tịch nước. Sau đó các bạn mới tới chân tượng đài Bác Hồ. Ở đó thì mình nhìn thấy như thế nào ạ? Tượng đài Bắc cao 18 m, cái áng mây bên dưới Bắc đứng là cao 4,5 m, từ chân Bắc lên đỉnh đầu là 13,5 m, tổng thể là 18 m, nặng 400 tấn. Đây là tượng đài Bắc lớn thứ 2 trên đất nước Việt Nam. Tượng đài Bắc lớn nhất là ở quảng Trường Vinh, và tượng đài Bắc đây là
của tỉnh Hòa Bình. Lúc bấy giờ dòng sông Đà chảy rất là hung dữ. Nhân dân tỉnh Hòa Bình là nóng như bắt một cái bè lứa để bắt qua sông. Khi đó đứng trên bè lứa thì Bắc mới chỉ tay xuống dòng sông và bảo là nay mai đất nước thanh bình, ta phải trị thủy chinh phục dòng sông Đà này, biến con sông hung dữ thành một con sông hiền hòa và biến thủy tắc thành thủy lợi, xây dựng một cái gì đó để có lợi ích cho nước nhà. Sau này khi Bác đã đi ra rồi, những Đảng và nhà nước ta đã thực hiện được lời dạy của Bác và đã xây dựng cho chúng ta một công trình thủy điện lớn nhất Đông Nam Á cho đến thời điểm hiện nay. Đó là công trình thủy điện Hòa Bình mà các bạn đang đứng ở đây. Đây là thuộc gian trung tâm của nhà máy, tức là giữa lòng núi. 191 mét nữa các bạn mới tới đỉnh của con núi này và 38 mét nữa mình mới xuống tới độ sâu nhất của nhà máy. Hiện nay các bạn đang đứng đây là trên tầng thứ 12 của một ngôi nhà. Hệ thống thiết bị máy móc, cán bộ công nhân viên công trình của vĩ đại là nằm phía dưới hết. Và các bạn di chuyển qua đó là gì? Là nhà bảo tàng, nơi lưu giữ bức thư của những người xây dựng công trình. Tức là sau quá trình xây dựng thủy điện Hòa Bình này thì đại diện tập thể của những người xây dựng công trình đã viết nên một chút thư để gửi cho thế hệ mai sau, nói về công trình do bí mật quốc gia ta phải chờ đợi 100 năm sau mới được mở ra. Hiện nay được 21 năm rồi, còn 79 năm nữa thì bức thư này mới được mở ra. Hy vọng rằng đến ngày đó được đón quý khách của đoàn mình tới để thêm nội dung của nó như thế nào. Cái đây là đang bí mật. Nếu các bạn đi qua đó mình có nhìn thấy khối bê tông không? Đó là khối bê tông đại diện cho 2.500 khối bê tông lấp dòng sông Đà lúc bấy giờ. Đấy, và người ta lấy một khối bê tông để biểu tượng để đặt bức thư vào trong đó. Và khi mà ra lệnh ngăn sông thì Thủ tướng Phạm Văn Đồng là người được giao nhiệm vụ ra lệnh ngăn sông Đà, ném một viên đá hình khối bê tông như vậy xuống dòng sông Đà năm 1983. Sau đó thì 2 đoàn xe Bella chở 2.500 khối như vậy ta đổ một lúc xuống dòng sông Đà mới chặn đứng được sông chảy của sông Đà lúc bấy giờ. Khi nói dòng chảy của sông Đà lúc bấy giờ nước là và sau đó các bạn ta vừa mới di chuyển qua đó là cái gì ạ? Là ngôi nhà hình chóp cách nhà máy thủy điện Hòa Bình khoảng 300 mét, là nơi để dâng hương cho những người hy sinh vì công trình. Tức là trong quá trình xây dựng công trình này đã nằm lại 168 người, không có một công trình nào có thể mà suôn sẻ được, phải có hy sinh mất mát, đổ mồ hôi sương máu thì ta mới có được cái thành quả như ngày hôm nay. Các thế hệ đi sau thì đoàn ta cũng tưởng nhớ, đi ra đó thì mình có thể dâng hương hoặc mái vọng tưởng nhớ những người đã nằm lại để cho mình có một cái dòng điện sáng như ngày hôm nay. Đó là điểm tham quan ở phía ngoài. Còn đây là điểm dừng chân tham quan cuối cùng, đó là tổ hợp công trình ngầm trong lòng núi và các bạn đang được đứng trải nghiệm ở đây. Và mình bên trên đây chỉ nhìn thấy tổ góp thôi, tức là 2 mét cái chốt của tổ máy, còn sâu bên dưới này là 38 mét 5 tầng hầm dưới này nữa. Dưới này đều có cán bộ công nhân viên làm việc. Cấu tạo của tổ máy là tung bin trục đứng, chiều dài là 40 mét, chiều rộng 12 mét và nặng 650 tấn. Thì quay trong cái môi trường này các bạn thấy rất là khủng khiếp, 2.110 tấn. Và các bạn nhân về 8 lên thì một khối lượng khủng khiếp không ạ? Đấy, nó quay trong cái môi trường như thế này rất là ổn. Và cán bộ công nhân viên làm việc ở trong khu vực này các bạn thấy rất là vất vả để việc cùng. Và tới đây là điểm tham quan cuối cùng thì thay mặt cho cán bộ và những người hướng dẫn viên của thủy điện Hòa Bình kính chúc các bạn có nhiều sức khỏe, hạnh phúc và cảm ơn đoàn đã bớt chút thời gian đến với công trình để nghỉ một nước. Xin các bạn ra thể. Đồng thời, tượng đài Bác Hồ cũng là tồn tại độc lập, là tác phẩm nghệ thuật hoành tráng. Tượng đài tọa lạc trên đỉnh đồi Ông Tượng, tồn tại cùng với không gian trời đất, chứng kiến sự nỗ lực, thành quả xây dựng quê hương của cán bộ nhân dân trong tỉnh. Đứng ở trong khu vực tượng, có thể nhìn ôm trọn không gian phía nhà máy thủy điện vào tầm mắt và thấy được lòng hồ mênh mang và dòng sông Đà êm ả như dải lụa êm đềm trôi về phía hạ lưu. Tượng đài Bác Hồ được hoàn thành vào ngày 8 tháng 1 của năm 1997, sau đúng một năm khởi công, được khánh thành vào ngày kỷ niệm 67 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Toàn bộ có chiều cao 18 m, trong đó phần thân tượng Bác Hồ cao 13,5 m, tính từ chân dép cho tới lên đến đỉnh đầu. Bề tượng là phần sóng nước mây trời cao 4,5 m, làm bằng chất liệu bê tông siêu cao, bê tông granite do Viện Vật liệu Xây dựng nghiên cứu và thực hiện theo yêu cầu của công trình. Tượng đài được xây dựng trên đỉnh đồi Ông Tượng, có độ cao khoảng 186 m so với mực nước biển.
Tác giả của tượng đài Bác Hồ là nhà điêu khắc Nguyễn Vũ An, là giảng viên của trường Đại học Kiến trúc Hà Nội. Phần kiến trúc sân tượng do kiến trúc sư người Nga thực hiện. Tượng đài Bác Hồ đáp ứng mọi yêu cầu về mỹ thuật, cảnh quan, kiến trúc và giá trị văn hóa lịch sử sâu sắc. Ý tưởng của kiến trúc xây dựng tượng đài Bác Hồ nằm trên công trình Thủy điện Hòa Bình xuất phát từ sự kiện Bác Hồ về thăm Đảng bộ, nhân dân địa phương trong tỉnh. Trong chuyến tham quan, Bác Hồ đã ghé qua trường Thanh niên Lao động Xã hội chủ nghĩa, nay thuộc địa phận xã Yên Mông, thành phố Hòa Bình. Bác đến đang vào mùa nước lũ, nhân dân đã làm bè mảng lớn để đưa Bác qua sông. Trên mảng, Bác chỉ tay xuống dòng sông Đà và nói: sau này nước nhà thống nhất, chúng ta phải chinh phục dòng sông này để ngăn lũ. Chính vì vậy, kiến trúc tượng Bác Hồ với cánh tay chỉ xuống lòng sông như thể hiện tư tưởng lớn lao của người đã được các tác giả gửi gắm vào trong tác phẩm tượng đài Bác Hồ. Và các bạn đã từng tới Hòa Bình, tham quan Thủy điện Hòa Bình bao giờ chưa? Hãy để lại ý kiến của mình ngay với phần comment các bạn nha. Hy vọng rằng video này đã đem lại cho các bạn những hiểu biết cơ bản về một trong những đập thủy điện lớn nhất Đông Nam Á. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy để lại cho mình một like, một subscribe. Đó chính là động lực to lớn để mình thực hiện những video tiếp theo. Và đừng quên ấn chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong hành trình cùng đi, cùng cảm nhận với Chủ Nguyễn các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin cảm ơn.